Anh chưa bao giờ nghĩ là nhanh đến vậy, có những nỗi buồn từ đâu chẳng một ai muốn, nhưng tại sao một người nên nào tự nhiên cướp lấy em đi bằng cách nào? Duyên nợ mình trả hết cho nhau thật vậy sao? Dòng nước mắt anh rơi hỏi em ơi tại sao? Vì yêu mà anh thấu hiểu, dù em có là gì em chẳng có gì vẫn yêu. Trả lại em của anh lúc đầu, anh muốn bên em đến lúc em già vẫn là của anh. Vậy tại sao tình yêu mà anh đã trao, dù nỡ cùng đi lấy lại trao anh chẳng an phận ở lại? Chẳng lẽ là anh nhìn sai mất rồi? Thôi để em lại anh sẽ không phiền làm em nghĩ thêm. Lúc em có tất cả quay lại lại chẳng có anh. Anh còn yêu sẽ chẳng đắn đo, hết yêu thì tìm mọi lý do. Cạnh một ai mà chẳng biết sai là tự tiêu đi lòng nhân ái. Tình yêu sẽ có những lúc rất sâu đậm, là lúc dễ mắc sai lầm, là tay đôi khi ra đi chỉ vì quá tốt. Một người nên nào tự nhiên cướp lấy em đi bằng cách nào? Duyên nợ mình trả hết cho nhau thật vậy sao? Dòng nước mắt anh rơi hỏi em ơi tại sao? Vì yêu